chào mọi người, mình là Thùy Dương. Đây là chuyến trải nghiệm lần đầu tiên tại Hồng Kông của mình. Chuyến đi này mình đi với cả công ty của chồng mình, bao gồm 8 người. Autobus Card là loại thẻ trả tiền trước được sử dụng trên hầu hết các loại phương tiện giao thông công cộng ở Hồng Kông. Nó còn được sử dụng để mua hàng ở những cửa hàng thường gặp ở Hồng Kông như là những siêu thị 7-Eleven. Khi mà đến Hồng Kông thì các bạn nên mua một cái thẻ như vậy để tiện cho việc đi lại. Một điều thú vị đó là những chú tài xế ở đây lái xe thật là kinh khủng, cứ phóng như tên lửa vù vù vù. Bây giờ thì nguyên một đoàn của mình đang tiến tới để nhận khách sạn. Khách sạn của tụi mình thì ở ngay trung tâm Kowloon, cũng khá là gần chợ với các chỗ ăn uống. Bây giờ thì đi ăn sáng thôi. Chỗ tụi mình là ăn sáng điểm sắm, có tên là Tim Hortons. Chỗ này rất là nổi tiếng ở Hồng Kông. Nếu mà các bạn muốn ăn phải xếp hàng dài, thiệt dài. Đây, đồ ăn đã tới rồi đây. Ở đây bán đồ ăn rất là ngon nha. Vị nào ra vị đó nha. Chính cống Hồng Kông luôn. Bây giờ mình đi đâu? Mình đi mua. Đi đâu đến đâu? Sau khi ăn sáng xong thì mọi người về khách sạn tắm rửa nghỉ ngơi một chút. Bây giờ cũng hơi chiều xế rồi. Tụi mình bắt đầu đi dạo một vòng coi thử coi có gì chơi không, có gì ăn không. Và tụi mình đã vô tình đi ngang một cái chợ. Nó giống như chợ ở Việt Nam vậy đó, bán đủ thứ loại từ cá, rau, củ quả, có gà sống nữa. Langham Place, đây là một trong những cái trung tâm thương mại lớn nhất của Hồng Kông. Bạn chỉ cần đi dọc cái con đường trung tâm này thôi là có thể tìm thấy cả chục cái trung tâm thương mại lớn như vậy đó. Trên cái con đường này thì bạn có thể bắt gặp bất cứ nơi đâu có bán đồ ăn, có bán nè phá lấu, bán trà sữa, bán rất là nhiều thứ trên dọc đường này. Và đây là Lady Market. Chợ này thì nổi tiếng cái gì cũng có, từ quần áo, phụ kiện, các đồ chơi điện tử. Đây, bánh trứng, chính hiệu Hồng Kông đây. Nó hơi khác với cái bánh trứng Việt Nam một chút là cái này nó giòn và nó xốp hơn. Việt Nam ở trong là kiểu nó có bột bột đó, ở trong nó rỗng nha, nó rất là xốp. Sau khi ăn thì mình đi dọc đường mình phát
hiện ra một cái quán hình hãy như một cái xe vậy đó. Đây là nó bán kiểu fluffy pancake ấy. Jelly. Mà ở trên cái topping nó có rất là nhiều mùi khác nhau, crème brulee, tiramisu, matcha, có cả trà sữa nữa, giống như cái matcha latte mình đang có nè. Cái này là pancake dâu. Sau đây là đã qua ngày số 2, tụi mình sẽ di chuyển để qua thăm Chim Xá Chủi. Chúng ta sẽ đi tàu điện qua đó. Đâu, bây giờ mình đang ở đâu chồng? Mình khá là bất ngờ khi mà đặt chân đến Chim Xá Chủi này. Tại vì bạn có thể nhìn thấy là ở đây nó nhìn giống như hiện đại hơn rất là nhiều và sạch sẽ nữa. Chim Xá Chủi vốn dĩ là một quận rất là sầm uất ở Hồng Kông. Vì ở đây có những khu chợ lớn, có rất là nhiều shopping mall bự, những khu mua sắm tuyệt vời thích hợp cho những tín đồ shopping như mình. Bây giờ mình đang ở trên một cái phà có tên là Star Ferry để đi qua tới Hồng Kông Island. Còn nếu mà bạn nào không biết đường để đi qua đây thì cứ hỏi người dân xung quanh là cách nào để qua Hồng Kông Island, người ta sẽ chỉ cho. Đa số ở đây ai cũng biết nói tiếng Anh. Nhất định phải đi nha, rất là thú vị đó. Mình đã tới rồi đây. Sau khi mình tới thì mình đi thẳng vô một cái khu nó bán đồ Nhật. Trong đây có rất là nhiều nhà hàng nó có bán kiểu bánh kẹo, có bán mấy cái loại skincare, mặt nạ của Nhật nữa. Đây là một cái quán cà phê mà đa số nhân viên ở đây toàn là người khuyết tật. Mình thấy cái quán cà phê là rất là hay nha, nó tạo công ăn việc làm cho những người mà có khiếm khuyết trên cơ thể. Giống như anh ngồi đàn ở đây là anh bị khiếm thị, và có như những người nói chuyện không được rõ nữa. Và đồ ăn, thức uống ở đây cũng khá là đặc biệt, khá là ngon. Rồi tụi mình bắt đầu đi sâu vào trung tâm. Điều đặc biệt khi bạn đến Hồng Kông là đi bất cứ chỗ nào, đi bất cứ khu phố nào cũng có những tòa nhà chọc trời như thế này. Hồng Kông thì chỉ rộng 1.108 km vuông nhưng mà dân số ở đây lên đến 7,07 triệu người. Đây là nơi mà những tòa nhà chọc trời dày đặc hơn bất cứ thành phố nào trên thế giới. Nhưng mà cũng là nơi mà người dân phải sống trong cảnh chật chội nhất.
đỉnh núi The Peak là đỉnh núi cao nhất của Hồng Kông, và khách du lịch có thể lên đây bằng tàu điện, xe buýt hoặc là taxi. Tụi mình thì đi taxi tại vì ở dưới xếp hàng để đi tàu điện đông quá. Ví dụ như các bạn đi đông người thì có thể chia nhau bằng taxi thì cũng không có bao nhiêu, nhưng đi về thì tụi mình đi bằng xe buýt, nó sẽ rẻ hơn rất là nhiều. Đứng ở đây thì bạn có thể ngắm nhìn toàn bộ Hồng Kông. Và sau 2 ngày chơi ở Hồng Kông thì tụi mình di chuyển bằng tàu lửa để đi qua Sang Sang Thâm Quyến. Không phải Thẩm Quyến nha, Thẩm Quyến là người Việt mình bị dịch sai nha. Vì mình và chồng mình rất là thích uống trà, cho nên đã ghé vào một cái shop trà và ngồi nhâm nhi vài tách trà với một cái em nhân viên. Em quảng cáo rất là nhiệt tình và cho mình thử rất là nhiều loại trà, và cuối cùng là mình đã mua không ít. Tụi mình đi qua một cái spa có tên là Queen Spa. Ở trong đây có tất cả mọi thứ loại hình dịch vụ massage mà các bạn muốn, tất cả mọi thứ luôn. Có thể ngủ ở đó, tắm ở đó, ăn ở đó, coi tivi, nghe nhạc, massage body, massage đầu, massage chân, massage tay, tất cả mọi thứ. Lúc mà bước vào thì nhân viên sẽ phát cho mình đồ để mình đi tắm xông hơi, chà tế bào chết, rồi đưa mình lên tầng trên. Nó sẽ như thế này nè. Và tất cả mọi nhân viên ở đây hầu như là không biết nói tiếng Anh, không ai biết nói tiếng Anh hết. Nhưng mà bình thường nó có một cái menu đó trên một cái tờ giấy, mình sẽ chỉ vô mình muốn làm cái gì, hoặc là dùng Google Translate vậy thôi. Và mỗi kiểu massage là có in sẵn giá tiền trên đó hết. Có cả nhà hàng ở đây nữa, bánh ở đây, đồ ăn ở đây cũng rất là ngon. Đây một lần trải nghiệm thật là tuyệt vời, đúng nghĩa tuyệt vời luôn, ở trong một cái spa như thế này. Cái này là chúng mình đang ở nhà ga Bullet để đi tới Guilin và Yuanzhou. Coi chồng mình dịch tiếng Việt là hay lắm. Tiếng Việt. Chum chum, chum chum, chum chum. Bước xuống đây thì mình quá là bất ngờ luôn. Cái nhà ga của nó quá bự. Một cái đất nước với mà người đông, mà đất cũng rộng nữa. Đây mình đang đi ngang Quang Châu nè, như tiếng Việt là Quảng Châu thì phải, nhưng mình chỉ đi ngang thôi, không có ghé vào. Xe lửa này rất là đẹp và thoải mái, chỗ ngồi rộng rãi và chạy nhanh chứ, nó chạy 320 km/h.
Christina. Hey. Yeah. Er du klar? Yeah. Så team. Giờ mình đi cái tàu ở đâu? Hello Loca. Mi lao thế hả? Chúng ta bắt đầu khám phá con sông Doan Châu, đẹp một cách hùng vĩ theo lời chồng mình kể và mình coi trên mạng. Và đẹp lắm các bạn à, mưa mù giăng kín lối không thấy một cái gì hết. Và đây là bức hình nếu trời không mưa. Sau đó tụi mình đã bắt xe và di chuyển tới trung tâm của Doan Châu. Đây là cái khách sạn của tụi mình sẽ ở đây. Cái khách sạn này trang trí rất là thích nha, nhìn vô là thích liền. Đi hết cái đường đi này. Đây là cảnh của cái phòng mình ở. Mình tưởng là mình quên quay rồi, nhưng mà thực sự mình nhớ ra mình có quay trong điện thoại, nên mình sẽ ghé qua đây nè. Đây là viên hơi thở rồng mà mình thấy mọi người hay ăn. Thực sự nó chẳng ngon gì hết.
Cái lúc mình đang đi nè là nhằm vào mùa mưa, nhưng mà đặc biệt ở Doan Show này là những khí hậu mưa quanh năm hay sao. Nhìn chiếc xe nè, nó có cả nguyên một cái dù đặc biệt gắn ở trên chiếc xe luôn. Đó là mình hay thấy những người có xe máy người ta chạy qua là đều có chiếc xe đó. Cái khu trung tâm của Giang Shao nè, tuy là nó không có bự nhưng mà nó làm rất là đẹp. Nhìn nó có đan xen giữa núi và thành phố chung với nhau, nhìn nó thơ mộng lắm, đẹp lắm. Khu này đúng kiểu nhỏ mà có vỏ nha, bán tất cả mọi thứ luôn, từ quần áo, đồ ăn, những cái thứ mình chơi được nè, rồi những cảnh mình chụp hình đẹp nè. Đang làm gì vậy? Đang tới Guilin. Đây là phòng khách sạn. Chết rồi Honey ơi, biết gì không? Em quên quay lại cái phòng khách sạn kia rồi. Ở Giang Châu đó. Lúc đó mình đúng tưởng mình chưa có quay nên đúng hốt hoảng và la lên. Hiện tại thì mình đang ở thành phố Guilin. Chủ yếu đến đây là để thăm một cái người bạn cũ của chồng mình, đã lâu lắm rồi không có gặp. Sau đó tụi mình ngủ ở đây một đêm. Sau sáng ngày mai tụi mình sẽ đi ngược lại sang để đi Penang Tower. Trung tâm tài chính Penang là tòa tháp cao nhất Thẩm Quyến và đứng thứ 4 thế giới. Hôm nay tụi mình sẽ lên và khám phá nhé. Đây mọi người có thấy cái mặt mình trên cái màn ảnh đó không? Là trước khi vào là nó có một cái máy như chụp hình sticker vậy đó, chụp hình nguyên cái đoàn của mình lại. Xong rồi sau đó sẽ bỏ lên cái màn ảnh như vậy đó, mình thi nhau chạy đua. Tiếp theo họ sẽ đưa mình vào một cái phòng có một cái màn hình cong bự thiệt bự bằng nửa cái vòng tròn, tạo hiệu ứng rất là đã, giống như mình bay cùng con chim ở trong đó vậy đó. Tòa nhà này được khởi công xây dựng vào năm 2010, nó cao 599m và gồm có 116 tầng. Chúng mình sẽ lên tới tầng 115 để tham quan. Thang máy ở đây đi cực kỳ nhanh nha, 10m/giây, nhưng mà bạn sẽ không thấy khó chịu gì trong cơ thể đâu, ngoài việc là hơi ù lỗ tai thôi. Mình đã lên tới nơi tầng 115 để có thể nhìn ngắm hết toàn bộ thành phố Thẩm Quyến. Nhìn được thấy toàn bộ thành phố Thẩm Quyến đúng là một cái gì đó thật là hùng vĩ. Lên đây là có tính phí nha. Mình đã đi xuống dưới và đây là quang cảnh phía dưới tòa nhà. Tụi mình đã trở lại với Hồng Kông rồi đây.
Bữa nay chúng ta sẽ đi leo núi. Cây núi này có tên là Dragon's Back. Nó có một con đường hẳn hoi để cho tụi mình đi lên núi rất là dễ dàng các bạn ạ. Nhưng mà có điều là hơi mệt thôi. Đây là một trong những con đường mà nổi tiếng là đẹp nhất của Hồng Kông. Ai mà có đến Hồng Kông là nhất định phải đi một lần nhé. Nhưng mà cái lúc mà mình đi là không may là thời tiết không có được đẹp cho lắm, không có nắng mà lại gió và hơi có chút sương mù, trời tối u u. Đó, các bạn có thể thấy lá cây bay phấp phới. Nằm ngay ở cuối của con đường này là vịnh Big Wave Bay. Thì các bạn có thể xuống đó tắm biển, lướt sóng ở chặng cuối đoạn đường coi như là thư giãn sau một chuyến đi leo núi mệt mỏi. Bây giờ mình chuẩn bị đi cáp treo tới Big Buddha. Cái cáp treo này có tên là cáp treo pha lê, bởi vì ở dưới chân các bạn đó là kiến. Các bạn có thể nhìn thấy xuyên thấu ở dưới mình đang di chuyển đến đâu, độ cao bao nhiêu các bạn nhìn thấy hết. Thực sự thì nó khá là thú vị với mình, tại vì mình thích độ cao. Nhưng với một số bạn không thích độ cao thì cũng có thể di chuyển bằng xe buýt hoặc là đi bộ. Đi cáp treo thì chỉ mất có 25 phút thôi. Nếu bạn di chuyển bằng xe buýt thì di chuyển tới bắt xe buýt từ trạm Thung Trung đến trạm Ngông Ping, sau đó đi bộ 5 phút đến tượng Phật, tổng cộng mất 45 phút. Còn đi bộ thì mình không biết mất đến chừng nào. Mọi người có thấy một cái tượng Phật nhỏ trên đỉnh núi không? Mình sẽ đi đến đó. Ở đây. Sau khi leo hết 268 bậc thang đá, bạn có thể khám phá tượng Đại Phật và tham quan hội triển lãm. Hội triển lãm được chia thành 3 tầng, trong đó tầng 3 là để xá lợi của Đức Phật. Nhưng do là mình không có được quay phim trong đó cho nên mình sẽ không có hình ảnh ở đây. Nhưng cũng khá là vui khi mình được lên tham quan ở đây. Ở đây bạn có thể đứng trên đây và nhìn thấy hết mọi quang cảnh của cái hòn đảo này. Và mình còn được vô tham quan một ngôi đền chùa và còn được ăn đồ chay ở đây nữa, rất là ngon. City. Mình đang ở Sim City. Đây là ngày cuối cùng của mình ở Hồng Kông rồi, cho nên mình cũng chỉ đi quanh quẩn ở trong thành phố thôi. Ở trong đây bạn có thể tìm thấy mọi thứ linh kiện điện tử mà bạn cần. Giá cả cũng rất là phải chăng ok. Và mình đang đứng đây ở Chiếm Xá Chuỗi và đang coi một cái live show có tên là Hong Kong Light Show. Cái show này nó diễn ra vào 8 giờ tối mỗi ngày. Nhưng mình thấy nó không có đẹp bằng lúc mình coi trên YouTube, hoặc hay là mình mong đợi nó quá nhiều. Nhưng mà cũng đáng để coi, đẹp lắm.
rồi.